Nhật Bản là đất nước của những con người kỷ luật, những thành phố hiện đại và cả những giá trị văn hóa khiến cả thế giới phải trầm trồ. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao ở Nhật Bản, một nơi giàu có hiện đại, lại vẫn có người nghèo, người vô gia cư mà gần như không bao giờ thấy ai ngồi bên lề đường, cầm tấm bảng hay là ngửa tay xin tiền? Sự thật là nếu bạn từng đi Nhật Bản hoặc xem những video ở Nhật Bản, từ Tokyo đến Osaka, bạn sẽ khó bắt gặp cảnh ăn xin như nhiều nước khác. Có phải người Nhật không bao giờ nghèo hay có một bí kíp văn hóa gì đó khiến họ chọn cách sống khác? Trước khi đi vào lý do, hãy làm rõ một câu chuyện. Nhật Bản không phải là thiên đường không có người nghèo. Nhiều người nghĩ rằng Nhật Bản là một đất nước rất giàu, ai cũng lái xe Lexus, ăn sushi mỗi ngày đúng không nào? Nhưng sự thật thì không hẳn như vậy. Theo thống kê của chính Nhật Bản, cụ thể là của Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản, năm 2023, cả nước này có khoảng 15.000 người vô gia cư và con số này chỉ tính những người được ghi nhận chính thức. Riêng ở Tokyo, thành phố đông dân nhất thế giới, có khoảng hơn 2.000 người vô gia cư, tập trung ở những khu như là công viên Ueno, sông Shimoda hay những quán cà phê Internet, nơi họ trả vài yên chỉ để ngủ qua đêm trong những buồng nhỏ xíu. Rất nhiều người thắc mắc, ở một đất nước văn minh, giàu có, phúc lợi xã hội đầy đủ như Nhật Bản, thì vì sao vẫn có những người phải sống ở ngoài đường? Đầu tiên, Nhật Bản không phải lúc nào cũng ổn định. Những năm cuối 1980, Nhật Bản từng ở thời kỳ cực thịnh, giá đất và chứng khoán tăng chóng mặt. Nhưng đến đầu những năm 1990, bong bóng bất động sản, chứng khoán đã vỡ tung. Hàng loạt công ty vừa và nhỏ phá sản. Ngay cả những tập đoàn lớn cũng buộc phải cắt giảm nhân sự. Nạn nhân lớn nhất chính là những người lao động trung niên, nam giới phổ thông, vốn không có bằng cấp cao hay là kỹ năng gì đó quá đặc biệt. Một khi mất việc, họ cũng đồng thời mất chỗ ở, vì nhiều công ty Nhật Bản thời đó cho nhân viên thuê ký túc xá hoặc căn hộ giá rẻ gắn liền với hợp đồng lao động. Khi hợp đồng chấm dứt thì nhà cũng mất, và thế là trên đường phố Tokyo, Osaka bắt đầu xuất hiện những mái lều xanh, biểu tượng của làn sóng vô gia cư Nhật Bản thập niên 1990. Một tầng lớp khác rơi vào cảnh vô gia cư là những người trẻ hoặc những người trung niên làm những việc bán thời gian hay là những công việc tạm bợ. Họ không có hợp đồng dài hạn, không được hưởng bảo hiểm xã hội hay trợ cấp thất nghiệp. Khi còn trẻ và khỏe, họ có thể xoay sở được với những công việc tạm, nhưng chỉ cần ốm đau, tuổi cao hoặc nền kinh tế chững lại, họ mất việc ngay lập tức mà không có ai giúp đỡ mình. Không bảo hiểm, không tiết kiệm đủ lớn, họ sớm trượt xuống con đường vô gia cư. Đây cũng là lý do mà Nhật Bản, dù nổi tiếng với tính kỷ luật và chăm chỉ, vẫn còn bóng dáng của những con người lầm lũi dưới gầm cầu. Cuối cùng, một con đường khác dẫn đến vô gia cư ở Nhật Bản chính là sự đổ vỡ trong gia đình. Ở Nhật, ly hôn không hiếm, và khi một người đàn ông mất vợ, mất con, lại mất cả công việc, thì họ gần như mất hết. Khác với Việt Nam, nơi có khó thì về với cha mẹ anh em, xã hội Nhật Bản mang nặng tính cá nhân. Người lớn tuổi nếu đã rời khỏi vòng tay gia đình thì ít khi còn được chào đón trở lại. Có người thì ngại ngùng, không dám trở về, có người bị chính gia đình xa lánh. Và thế là những mái lều xanh lại có thêm những cư dân mới, những người từng có gia đình nhưng cuối cùng lại bị đẩy ra lề của xã hội. Nhưng điều kỳ lạ và thú vị là gì? Bạn sẽ thấy hiếm có ai đó ngồi bên đường ngửa tay xin tiền như ở nhiều quốc gia khác. Thay vào đó, bạn có thể bắt gặp họ lặng lẽ nhặt ve chai, dọn rác ở công viên hoặc xếp hàng nhận cơm từ thiện một cách rất trật tự. Vì sao người Nhật dù nghèo vẫn không đi ăn xin? Đây là một trong những cốt lõi đầu tiên, đó là lòng tự trọng của Nhật Bản. Ở Nhật Bản, lòng tự trọng gọi là shongen không chỉ là một từ, không biết là mình có phát âm chuẩn không, mà là một phần của linh hồn con người. Người Nhật được dạy từ nhỏ rằng danh dự và phẩm giá là thứ quan trọng hơn cả tiền bạc, địa vị hay thậm chí quan trọng hơn cả sự sống. Thà chịu đói, chịu nghèo, thà làm việc cực nhọc còn hơn là mất đi danh dự của mình bằng cách ngửa tay xin tiền. Theo một nghiên cứu của Đại học Tokyo vào năm 2022, hơn 70% người vô gia cư ở Nhật Bản từ chối nhận tiền từ người lạ, ngay cả khi được chủ động đề nghị giúp đỡ. Họ thường chọn cách kiếm sống bằng những công việc giản đơn như là dọn dẹp ở công viên, thu gom rác tái chế hay làm việc thời vụ. Điều này cho thấy cái giá trị của Nhật Bản nó không chỉ là một khái niệm mà là một phần không thể tách rời trong tâm hồn, trong văn hóa của người Nhật. Hãy hình dung về những samurai ngày xưa, đó là những chiến binh huyền thoại của Nhật Bản. Các samurai coi danh dự là tất cả, sẵn sàng hy sinh mạng sống để bảo vệ nó. Dù thời samurai thì đã qua hàng thế kỷ, nhưng tinh thần đó vẫn còn trong máu của người Nhật hiện đại. Để bạn dễ hình dung, hãy cứ cảm tưởng bạn đang đi trên phố của Nhật Bản. Bạn thấy một người vô gia cư, họ không ngồi co ro hay là xin tiền mà họ thường đứng thẳng, ăn mặc gọn gàng, đôi khi còn cầm một tấm bảng nhỏ ghi như thế này: tôi có thể làm việc, bạn thấy không?
Ngay cả trong lúc khó khăn nhất, họ vẫn muốn trao đổi công sức để nhận tiền chứ không phải là xin không. Tiếp theo, hãy nói về một giá trị khác của người Nhật, gọi là tự lực cánh sinh hay là Jirisu. Ở Nhật, đây là một triết lý sống được dạy từ nhỏ, từ gia đình, từ trường học, từ cuộc đời. Người Nhật tin rằng mỗi cá nhân phải tự chịu trách nhiệm cho cuộc sống của mình. Dựa dẫm vào người khác, đặc biệt là xin tiền, bị xem là dấu hiệu của sự yếu đuối, thậm chí là thất bại. Thế nên người Nhật dù già họ vẫn đi làm. Một phần bởi vì xã hội Nhật Bản bây giờ già quá rồi, một phần vì văn hóa của họ. Hơn 60% người trên 65 tuổi ở Nhật Bản vẫn làm việc dù chỉ là làm part-time. Điều này cho thấy ngay cả khi tuổi cao hay là nghèo khó, người Nhật vẫn muốn tự lực để kiếm sống. Họ vẫn làm những công việc đơn giản thay vì chọn con đường ăn xin. Một ví dụ thú vị khác là hệ thống tạm dịch là ngân hàng thời gian ở một số nơi tại Nhật Bản. Đây là một sáng kiến mà người nghèo hoặc người vô gia cư có thể tham gia. Họ sẽ làm việc như là giúp người già dọn dẹp công viên, sửa chữa đồ đạc để đổi lấy thức ăn, chỗ ở hoặc các nhu yếu phẩm. Đó chính là sức mạnh của những giá trị văn hóa Nhật Bản. Một lý do lớn nữa khiến người Nhật không ăn xin vì áp lực xã hội và lại một khái niệm mới ra đời. Khái niệm này được gọi là haji, tức là sự xấu hổ. Ở Nhật mà làm điều gì đó khiến gia đình, khiến cộng đồng, khiến xã hội hay khiến chính bản thân mất mặt là điều tối kỵ. Ăn xin công khai không chỉ bị coi là mất danh dự cá nhân mà còn có thể làm xấu hổ cả gia đình hoặc dòng tộc. Và Nhật bạn có thấy không? Họ rất chú trọng đến sự hòa hợp và họ không muốn làm phiền người khác. Ăn xin trên đường phố bị xem là gây rối trật tự công cộng, khiến người ta tránh làm điều này để không bị phán xét. Người Nhật thì luôn cho rằng gây phiền hà người khác là hành vi không thể chấp nhận được. Điều này giải thích tại sao người vô gia cư ở Nhật thường chọn cách sống kín đáo ở những nơi ít người chú ý như dưới gầm cầu, trong công viên hoặc các khu vực ngoại ô. Cuối cùng, không thể không nhắc đến hệ thống an sinh xã hội của Nhật Bản. Dù không hoàn hảo, hệ thống này vẫn cung cấp một phần trợ cấp thất nghiệp, hỗ trợ y tế và những chương trình phúc lợi cho người nghèo. Một ví dụ là chương trình hỗ trợ việc làm ở Tokyo. Thành phố này có các trung tâm giới thiệu việc làm miễn phí, nơi người vô gia cư có thể được đào tạo và làm việc thời vụ như là dọn dẹp đường phố hoặc làm việc tại các công trường. Và người Nhật cũng rất kiên nhẫn và giỏi chịu đựng. Họ được dạy rằng hãy chịu đựng khó khăn mà không than vãn. Ví dụ trong các thảm họa như là động đất, sóng thần, bạn sẽ thấy người Nhật xếp hàng nhận cứu trợ một cách rất trật tự, không tranh giành, không kêu ca. Tinh thần này cũng được áp dụng cho người nghèo. Họ thà âm thầm chịu đựng còn hơn phô bày khó khăn ra ngoài. Câu chuyện này thì không chỉ giúp chúng ta hiểu hơn về Nhật Bản mà còn là bài học cho tất cả chúng ta. Sống với lòng tự trọng, tự chịu trách nhiệm cho cuộc đời của mình, luôn tìm cách vượt qua khó khăn dù cuộc sống có khắc nghiệt đến đâu. Mình hy vọng các bạn thấy video này thật sự thú vị và truyền cảm hứng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.